Một người từng điều hành Nhà Trắng, một người điều khiển quỹ đạo vệ tinh và mạng xã hội toàn cầu. Cả hai từng bắt tay rồi rạn nứt. Và giờ đây nước Mỹ đứng trước câu hỏi lớn. Khi Donald Trump muốn viết lại luật chơi, còn Elon Musk đang nắm giữ sân chơi đó, ai sẽ kiểm soát tương lai? Bạn nghĩ ai sẽ chiến thắng? Và điều gì sẽ xảy ra với kết quả đó? Trong video này, chúng tôi sẽ đưa ra 3 kịch bản về cuộc chia ly giữa Trump và Musk. Hãy cùng chúng tôi phân tích xem kịch bản nào có khả năng xảy ra nhất, kịch bản nào gây thiệt hại nặng nề nhất và liệu có một ngoại lệ bất ngờ nào trong cuộc chia ly quyền lực này không? Xin kính chào quý vị và các bạn. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình tổng hợp thông tin quốc tế nổi bật của chúng tôi. Ngay sau đây là những nội dung chi tiết. Mời quý vị đón xem. Tình bạn hay liên minh đầy toan tính? Nếu cả hai người quyền lực nhất nước Mỹ không còn nhìn về cùng một hướng, ai sẽ là người chiến thắng? Họ từng được gọi là hai kẻ phá vỡ trật tự cũ. Họ từng đứng cùng nhau chống lại kiểm duyệt của Big Tech. Một người là tổng thống bị cấm vĩnh viễn trên Twitter, người còn lại đã mua chính nền tảng đó chỉ để phá vỡ sự im lặng. Trump và Musk, hai biểu tượng của quyền lực phi truyền thống. Họ không giống nhau, nhưng họ từng cần nhau. Năm 2022, Musk đăng dòng tweet tự do ngôn luận là điều cần thiết cho một nền dân chủ hoạt động, một thông điệp được Trump ca ngợi như hồi chuông tự do. Năm 2023, Trump trả lời báo giới, tôi tôn trọng Elon, anh ta thông minh, dũng cảm và yêu nước. Năm 2024, Elon Musk là nhà tài trợ chính cho các chiến dịch tranh cử của Trump và ông gần như công khai mọi hành động ủng hộ Trump trở lại Nhà Trắng thêm một lần nữa. Thế nhưng, bức tranh ấy đang thay đổi. Năm 2025, Musk hậu thuẫn các nghị sĩ thuộc American Party, đảng thứ ba mà Trump xem là đòn chia rẽ cánh hữu. Tháng 7 năm 2025, khi hệ thống Starlink bị cáo buộc gây nhiễu sóng liên lạc tại Ukraine, Trump đăng đàn yêu cầu điều tra một tỷ phú có quyền ngắt kết nối NATO chỉ bằng một dòng lệnh. Musk không trả lời thẳng, nhưng chỉ vài giờ sau, Musk xin lỗi ngắn gọn. Phản ứng của Musk đủ để những bên liên quan hiểu rõ thông điệp. Tôi không phải chính phủ, nhưng tôi cũng không còn là một công ty bình thường. Vậy thực chất, mối quan hệ giữa họ là gì? Một tình bạn dựa trên niềm tin và lý tưởng, hay chỉ là một liên minh chiến lược sẵn sàng tan vỡ khi lợi ích không còn song hành? Khi một người nắm trong tay quyền lực dân cử và người kia kiểm soát hạ tầng, công nghệ toàn cầu, thì đâu mới là sức mạnh thật sự trong nền dân chủ Mỹ? Phải chăng họ đang trên hai con đường không thể gặp lại và nước Mỹ sẽ là sân khấu cho cuộc đối đầu không hồi kết? Cùng có lợi đến liên minh quyền lực. Không có những cái bắt tay rình rang trên truyền hình, không có những buổi hội đàm công khai, nhưng trong hậu trường, mối liên kết giữa Donald Trump và Elon Musk từng là một trục chiến lược ngầm, nơi công nghệ gặp quyền lực chính trị. Tháng 5 năm 2020, tại một buổi phỏng vấn trong chiến dịch tranh cử, Donald Trump tuyên bố trước ống kính của Fox News, Elon là một Thomas Edison thời hiện đại, không phải ai cũng nhìn thấy tương lai như ông ấy. Đó không chỉ là một lời khen, mà là một tín hiệu chính trị. Trump muốn định vị mình là người đứng cùng những thiên tài đổi mới. Trong những năm từ 2021 đến 2023, khi Musk đối đầu với Big Tech, khi Twitter cấm Trump, khi làn sóng kiểm duyệt lan rộng, chính Musk là người lên tiếng. Kiểm duyệt thông tin là một hành vi phản dân chủ, tự do ngôn luận là nền tảng của nền văn minh. Những tuyên bố ấy không khác mấy những gì Trump phát biểu khi bị đánh bật khỏi các nền tảng công nghệ. Và người ta hiểu rằng hai con người kỳ lạ của Mỹ đang ủng hộ nhau. Cũng trong thời gian đó, các chính trị gia thân Trump thúc đẩy Quốc hội thông qua nhiều đề xuất có lợi cho SpaceX và Tesla. Nới điều kiện thuế cho các công ty năng lượng sạch do tư nhân dẫn dắt, bỏ ngỏ hợp đồng quốc phòng cho Starlink tại các khu vực có nguy cơ xung đột, cơ chế ưu đãi tăng trưởng sáng tạo đúng vào thời điểm Musk mở rộng Neuralink và AI. Liệu đó có phải là lòng tin, hay chỉ là một liên minh của hai người không thuộc về trật tự cũ, đang gặp nhau ở một điểm là muốn thiết lập trật tự mới? Một chuyên gia tự do bình luận, không phải tình bạn mà là tính toán. Cả Trump và Musk đều nhìn thấy ở nhau một thứ, một phương tiện để khuếch đại quyền lực, một người nắm truyền thông quần chúng, một người nắm hạ tầng công nghệ toàn cầu. Từ lợi ích chung, họ từng bước trở thành hai trụ cột của một thế giới hậu thể chế. Nhưng khi tham vọng mở rộng và nguy cơ kiềm tỏa bị trỗi dậy, liên minh tính toán ấy bắt đầu rạn vỡ. Câu hỏi đặt ra là, khi quyền lực không còn song hành, liệu họ sẽ chia tay trong im lặng
hay bước vào một cuộc chiến không khoan nhượng để giành lại thế chủ động. Cuộc đối đầu giữa thuật toán và lập pháp. Từ đồng minh sang đối trọng, từ song hành sang đối đầu ý thức hệ. Tháng 7 năm 2025, cả thế giới chấn động khi Starlink mất kết nối trong 7 phút tại tiền tuyến Ukraine. Hệ thống liên lạc NATO bị gián đoạn, Ukraine mất quyền điều phối chiến trường tạm thời. Đây không chỉ là mâu thuẫn cá nhân, đây là cuộc xung đột giữa hai kiểu quyền lực. Donald Trump, biểu tượng của dân chủ dân cử, nơi người dân chọn lãnh đạo qua lá phiếu. Elon Musk, hiện thân của quyền lực công nghệ không qua bầu cử, nắm giữ hạ tầng thông tin AI và không gian mạng toàn cầu. Cùng một thế giới, cùng một quốc gia, nhưng giờ đây họ đi về hai phía đối lập của bản đồ quyền lực. Musk bắt đầu ủng hộ các ứng viên không thuộc Đảng Cộng Hòa và âm thầm tiếp sức cho American Party, một đảng trung lập mới nổi, mang tư tưởng phi đảng phái, thân công nghệ. Đó không chỉ là sự quay lưng, mà là một cuộc đảo ngược trận địa chính trị, nơi Musk từ bỏ nền chính trị truyền thống để định hình một trật tự mới do công nghệ dẫn dắt. Trong lịch sử chính trị Mỹ, xung đột thường đến từ đảng phái, hệ tư tưởng, tôn giáo, sắc tộc. Nhưng lần này nó đến từ một thuật toán, một mô hình trí tuệ nhân tạo, một mạng vệ tinh toàn cầu. Khi luật pháp muốn kiểm soát AI, nhưng AI lại đang quyết định cả chiến trường lẫn dư luận, thì cuộc chiến giữa thuật toán và lập pháp không còn là viễn cảnh tương lai, mà đang xảy ra từng phút từng giây. Liệu nước Mỹ có thể kiểm soát được Elon Musk trước khi chính hạ tầng của ông kiểm soát nước Mỹ? Các kịch bản tương lai. Khi Donald Trump, biểu tượng của quyền lực dân cử, và Elon Musk, hiện thân của quyền lực công nghệ phi thể chế, không còn nhìn về cùng một hướng, nước Mỹ đứng trước ba kịch bản chiến lược. Hãy thử giả định. Một là bắt tay chiến thuật, họ tạm gác mâu thuẫn để đạt được mục tiêu chính trị chung. Hai là đối đầu toàn diện, lập pháp tìm cách kiểm soát AI, còn Musk phản đòn bằng sức mạnh hạ tầng. Ba là tách rời chiến lược, không hợp tác nhưng âm thầm cạnh tranh ảnh hưởng trong mọi diễn đàn từ quốc hội đến thuật toán. Kịch bản 1. Khi quyền lực buộc phải tha thứ. Không ai ngây thơ trong chính trị và càng không ai bỏ lỡ cơ hội nếu nó có thể đưa mình trở lại trung tâm quyền lực. Donald Trump hiểu điều đó, Elon Musk cũng hiểu điều đó. Vậy nếu cả hai từng rạn nứt vì mâu thuẫn quyền lực, liệu họ có thể bắt tay trở lại vì lợi ích chiến thuật? Hãy cùng giải định vào chiến dịch quan trọng nhất trong năm 2026. Năm 2026, chiến dịch tranh cử cho ghế quốc hội hoặc thậm chí tổng thống sẽ không chỉ là cuộc đua về phiếu bầu. Đó là cuộc chiến giành không gian mạng, thuật toán phân phối thông tin và độ phủ hạ tầng kết nối. Trong kỷ nguyên hậu truyền thông đại chúng, ai kiểm soát nền tảng truyền thông, người đó kiểm soát nhận thức quần chúng. Trump bị cấm cửa khỏi nhiều nền tảng Big Tech cũ như Facebook, YouTube, nhưng X, Twitter do Musk sở hữu lại là một pháo đài truyền thông tự do, nơi ông vẫn có thể tung chiến dịch, tổ chức livestream, điều phối lực lượng cử tri số. Không chỉ vậy, trong các vùng tranh chấp dữ liệu, nơi hệ thống viễn thông quốc gia có thể bị ngắt hoặc kiểm duyệt, hệ thống vệ tinh Starlink do Musk điều hành trở thành lựa chọn duy nhất để giữ tín hiệu trực tiếp giữa chỉ huy và địa phương. Đây chính là cây gậy công nghệ mà Trump không thể không tính tới nếu muốn thắng trận chiến truyền thông và tổ chức. Họ không cần phải tin tưởng nhau, họ chỉ cần biết rằng mình cần nhau đúng thời điểm. Khi quyền lực lên tiếng, người ta có thể tạm tha thứ những điều không thể tha thứ. Nhận định của chuyên gia chiến lược chính trị Amanda Crowley, Đại học Yale. Thực tế trong lịch sử Mỹ không thiếu những liên minh chiến thuật khó tin. Reagan bắt tay với các tỷ phú viễn thông dù trước đó từng lên án truyền thông thương mại. Obama liên minh với Google dù từng muốn đánh thuế các đại gia công nghệ. Tất cả đều chứng minh ý thức hệ có thể tạm gác lại khi lợi ích chính trị chạm ngưỡng sinh tồn. Một người muốn chiếm lại lòng dân qua phiếu bầu, một người giữ trong tay khả năng kiểm soát thông tin đến từng thiết bị di động. Nếu hai dòng quyền lực này gặp nhau, không phải vì lý tưởng, mà vì một điểm giao duy nhất, chiến thắng. Nếu Trump quay lại và Musk chia tay hợp tác, liệu nước Mỹ sẽ thức dậy trong một nền dân chủ cũ hay trong một mô hình kiểm soát mới, nơi cả chính trị và công nghệ cùng viết lại luật trời? Kịch bản 2. Khi luật pháp cố gắng khuất phục thuật toán. Có một thời, Trump và Musk từng đứng cùng nhau để phản đối kiểm duyệt thông tin. Nhưng nếu chiến dịch năm 2026 đưa Trump trở lại Quốc hội với quyền chi phối các ủy ban công nghệ, an ninh và giám sát AI, thì mối quan hệ ấy có thể chuyển từ lạnh nhạt sang đối đầu toàn diện. Giả sử nhóm nghị sĩ bảo thủ hậu thuẫn Trump đệ trình lên dự luật kiểm soát AI,
có 3 điểm then chốt khiến giới công nghệ rúng động. Cấm các công ty tư nhân sở hữu mô hình AI cấp quốc phòng nếu không có giấy phép đặc biệt từ liên bang. Cấm triển khai AI đa ngôn ngữ phi tập trung không qua kiểm duyệt nội dung quốc gia. Yêu cầu các hệ thống vệ tinh bao gồm Starlink báo cáo định kỳ về vùng phủ và mục đích sử dụng với Bộ An ninh Nội địa. Về lý thuyết, đây là nỗ lực nhằm bảo vệ an ninh quốc gia, tránh AI bị lạm dụng bởi lực lượng thù địch. Nhưng với Elon Musk, đây là lời tuyên chiến trực diện. Trump muốn kiểm soát AI, Musk lại muốn vận hành một mạng lưới AI phi tập trung, không bị giới hạn bởi biên giới quốc gia. Một bên tin vào quyền lực được bầu chọn qua lá phiếu. Bên kia tin vào năng lực tự tiến hóa của hệ thống thông minh vượt khỏi sự quản lý con người. Khi hai niềm tin tuyệt đối va vào nhau, điều tất yếu là xung đột. Một chuyên gia bình luận, nếu đạo luật của Trump được thông qua, Musk sẽ phải lựa chọn hoặc chia nhỏ đế chế AI để tuân thủ, hoặc đối đầu trực diện bằng sức mạnh hạ tầng. Đó sẽ không còn là mâu thuẫn cá nhân, mà là cuộc chiến định nghĩa xem ai có quyền dẫn dắt tương lai. Musk với quyền truy cập và hàng trăm triệu thiết bị, hàng ngàn vệ tinh, hàng tỷ dữ liệu người dùng sẽ không đứng yên. Ông có thể đóng quyền truy cập với các bang không thân thiện, giới hạn thuật toán phân phối tin tức, tạo chế độ an toàn, cắt luồng thông tin cho người dùng theo chính sách riêng, tức là chống lại chính phủ bằng thứ mà chính phủ không thể kiểm soát, thuật toán. Cuộc chiến không còn là giữa hai người, nó trở thành cuộc đọ sức giữa hai hệ quy chiếu. Dân chủ cổ điển, quyền lực đến từ lá phiếu, luật do người đại diện viết ra. Dân chủ thuật toán, quyền lực đến từ dữ liệu. Và luật chơi do máy móc tự diễn giải. Nếu mỗi đạo luật đều bị thách thức bởi một đoạn mã và mỗi cử tri đều chịu ảnh hưởng từ một hệ thống AI không ai kiểm soát, vậy nước Mỹ đang bước vào thời đại của nền dân chủ hay nền thuật toán trị? Kịch bản 3. Mỗi người một chiến tuyến. Không phải mọi cuộc xung đột đều kết thúc bằng chiến tranh và không phải mọi liên minh tan vỡ đều đi đến đối đầu. Cũng có những tình huống nơi hai thế lực không còn bắt tay nhưng cũng không dám triệt hạ nhau. Đó là trạng thái nguy hiểm nhất, cạnh tranh ngầm để kiểm soát ảnh hưởng. Nếu Trump quay lại Quốc hội với tư cách Chủ tịch Hạ viện hoặc ứng viên hàng đầu cho Nhà Trắng sau cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ năm 2026, ông sẽ đại diện cho trật tự cũ, lá phiếu, hiến pháp, quyền lực dân cử. Nếu Elon Musk không tranh cử nhưng hậu thuẫn hàng chục ứng viên qua nền tảng X tài trợ gián tiếp cho American Party, tác động đến thuật toán lan truyền thông tin và điều hướng dư luận, khi đó ông không cần làm tổng thống vì ông vẫn có thể là người quyết định ai có thể trở thành tổng thống. Musk Kingmaker không đứng trước máy quay, không xuất hiện trong các buổi tranh luận, nhưng danh sách các ứng viên thân Musk được lan truyền mạnh mẽ trên X, YouTube, podcast độc lập. Starlink cấp kết nối cho các vùng vận động tranh cử. AI của XAI tạo mô hình phân tích dữ liệu cử tri chính xác đến từng khu dân cư. Musk tác động âm thầm nhưng triệt để. Trump, người định hình dân chủ truyền thống. Với cử tri trung thành, Trump vẫn là người của nhân dân, người duy nhất dám đối đầu giới tinh hoa công nghệ. Ông tổ chức rally, xuất hiện trên truyền hình địa phương, đánh trực diện vào sự vô danh nhưng toàn năng của các nền tảng công nghệ. Trump không kiểm soát nền tảng nhưng kiểm soát cảm xúc quần chúng. Cả hai không hợp tác nhưng họ chia nhau sân khấu nước Mỹ. Một người viết luật, một người viết thuật toán. Một người kêu gọi cử tri, một người định hình nhận thức của cử tri. Một người đi đường chính thức, một người kiểm soát đường tắt. Họ có thể không xuất hiện chung sân khấu, nhưng khán giả của họ trùng lặp và ảnh hưởng lẫn nhau. Tại hội nghị AI Policy Washington 2026, Musk có thể gửi thông điệp AI không cần bầu cử, nó cần minh bạch và hiệu suất. Một tuần sau, Trump, theo phong cách thường thấy, có thể phản pháo trong buổi vận động ở Georgia. Không ai được quyền kiểm soát thông tin mà không chịu trách nhiệm trước dân. Hai thế giới, hai mô hình quyền lực đối đầu qua mỗi tuyên bố, mỗi sự kiện, mỗi lần dẫn dắt dư luận. Chuyên gia phân tích cho rằng đây là mô hình quyền lực song song, cả hai đều không thể loại bỏ nhau vì sự tồn tại của người này chính là lý do tồn tại của người kia. Trump cần một đối thủ như Musk để tiếp tục định vị mình là chiến binh dân túy. Musk cần một biểu tượng như Trump để chứng minh rằng dân chủ cũ đang hết thời và công nghệ nên sắm vai trò định hướng. Và công nghệ nên nắm vai trò điều hướng. Hai người, hai con đường không còn song hành nhưng vẫn song ảnh hưởng. Khi một người chọn kẻ cầm quyền và một người định nghĩa thế nào là dân chủ, liệu nước Mỹ đang có hai người lãnh đạo hay không còn ai thực sự lãnh đạo? Điều gì xảy ra khi hai người thay đổi thể chế? Thông thường chính trị là cuộc chơi của thể chế, nhưng trong thời đại này, đôi khi chỉ cần hai cá nhân là đủ để khiến cả hệ thống phải thay đổi. Donald Trump
chính khách ngoài khuôn khổ, Elon Musk doanh nhân ngoài giới hạn. Khi hai lực hấp dẫn này cùng tồn tại, nước Mỹ không chỉ đối mặt với sự phân cực, mà còn đứng trước nguy cơ tái định nghĩa nền dân chủ, nền kinh tế và cấu trúc xã hội. Về chính sách, khi Trump và Musk còn hợp tác, họ thúc đẩy tự do ngôn luận, chống kiểm duyệt, khuyến khích đổi mới công nghệ. Khi họ mâu thuẫn, cuộc đối đầu ấy trở thành lằn ranh chính sách, chia rẽ quốc hội và phân cực trong cử tri. Hệ quả là các đạo luật liên quan đến AI, quyền riêng tư, nền tảng xã hội bị đình trệ hoặc kéo về hai thái cực, kiểm soát tuyệt đối hoặc thả nổi toàn phần. Quốc hội Mỹ trở thành nơi đấu trí không chỉ giữa hai đảng mà giữa các nhà lập pháp và những người được hậu thuẫn bởi Musk hoặc Trump. Về kinh tế, Elon Musk hiện đang kiểm soát hoặc ảnh hưởng tới hệ thống vệ tinh toàn cầu Starlink, nền tảng AI ngôn ngữ độc lập Grok, hệ thống giao thông tự lái liên vận Tesla và The Boring Company, cổng truyền thông và dữ liệu mở XAI. Donald Trump kiểm soát quốc hội có thể áp thuế đánh vào Big Tech. Kích hoạt điều tra chống độc quyền, đề xuất đạo luật giới hạn phát triển AI theo mô hình phi liên bang. Một người là nền tảng của cơ sở hạ tầng, một người nắm quyền lập quy tắc vận hành. Trong một nền kinh tế số, khi luật pháp và công nghệ không nói chuyện với nhau, nền kinh tế có thể rơi vào trạng thái giằng co chiến lược, nơi doanh nghiệp không biết phải tuân thủ theo chính phủ hay thuật toán. Về xã hội Mỹ sẽ bị kéo giãn bởi hai hệ tư tưởng đối lập, quyền lực đến từ lá phiếu, đại diện bởi Trump và hệ thống dân chủ cổ điển, quyền lực đến từ kết nối, đại diện bởi Musk và hệ sinh thái công nghệ phi thể chế. Một bên tin rằng người dân có quyền quyết định thông qua bầu cử, bên kia tin rằng con người cần được kết nối với thông tin, hạ tầng và trí tuệ nhân tạo, bất kể chính phủ nghĩ gì. Vấn đề là đa số công chúng không kiểm soát được ai đang điều khiển điều gì. Họ nhìn thấy video nhưng không biết thuật toán nào đã chọn hiển thị. Họ đọc tin nhưng không biết mô hình AI nào đã lọc dữ liệu. Họ đi bầu nhưng không chắc ý thức của họ đã được định hình bởi lý trí hay bởi hệ thống gợi ý vô hình. Niềm tin vào dân chủ lung lay không phải vì thể chế yếu, mà vì thế giới mạng mạnh hơn trí tưởng tượng của cử tri. Khi hai cá nhân có thể thay đổi cách con người bầu chọn, giao tiếp, làm việc, suy nghĩ, thì ranh giới giữa một xã hội dân chủ và một xã hội bị dẫn dắt bởi công nghệ không còn rõ ràng. Liệu nước Mỹ đang đi về phía tự do công nghệ hay đang đánh mất quyền lựa chọn của chính mình mà không hề nhận ra? Không có tình bạn mãi mãi, chỉ có lợi ích mãi mãi. Trong chính trị, mọi cái bắt tay đều là tạm thời. Mọi liên minh dù bền chặt đến đâu cũng chỉ tồn tại chừng nào lợi ích còn giao nhau. Sự rạn nứt giữa Donald Trump và Elon Musk, nếu có thể gọi như thế, không phải là ngẫu nhiên. Đó là hậu quả của hai quỹ đạo quyền lực cùng tăng tốc nhưng không còn đi song song. Mối quan hệ giữa Trump và Musk cho thấy một chuyển dịch quyền lực đang diễn ra từ các thiết chế công cộng sang các cá nhân kiểm soát hạ tầng công nghệ chiến lược. Đây không còn là chính trị truyền thống mà là mô hình ảnh hưởng vượt ngoài thể chế. Phân tích từ nhiều chuyên gia chính sách tại Mỹ trong bối cảnh năm 2025. Sự phát triển nhanh chóng của AI đang thách thức các nền dân chủ trên toàn cầu. Nếu chúng ta không xác lập lại mối quan hệ giữa công nghệ và quyền lực chính trị, ranh giới giữa dân chủ và kiểm soát sẽ ngày càng mờ đi. Từ các phân tích học thuật về AI và governance tại Harvard Kennedy School 2025. Trong lúc truyền thông tập trung vào những phát ngôn công khai, thì lại có một số dòng dò dỉ từ nội bộ Washington và San Francisco cho thấy Trump và Musk chưa bao giờ thực sự nghỉ chơi, họ chỉ đang đàm phán lại vai trò. Một số chuyên gia tại Washington từng cảnh báo rằng nếu Trump quay trở lại kiểm soát Hạ viện, nền tảng X của Elon Musk có thể đối mặt với áp lực bị xếp vào diện nền tảng có ảnh hưởng chính trị đặc biệt. Trong các cuộc thảo luận hậu trường, một số cố vấn công nghệ từng đề cập đến khả năng thương lượng chính sách để Musk đổi lấy quyền phủ sóng vệ tinh ưu tiên tại các vùng chiến lược trong nước, nhằm giữ vai trò hạ tầng trọng yếu mà không bị siết giám sát. Câu hỏi không còn là họ còn thân nhau không, mà là ai cần ai và đến khi nào. Mỗi cái gật đầu, mỗi lời chỉ trích, mỗi dòng tweet có thể chỉ là phần nổi của một cuộc mặc cả quyền lực không lộ diện. Một số nhà phân tích chính trị tại Washington đã nhận định rằng trong chính trị không ai là bạn mãi mãi, vì mọi liên minh không được xây dựng bằng tình cảm mà là bằng ảnh hưởng, tính toán và lợi ích tồn tại. Trump và Musk giống như hai ngọn núi không thể hòa lẫn, nhưng khi họ cần nhau, họ có thể bắt tay. Khi lợi ích không còn song hành, họ sẽ lùi lại nhưng vẫn giữ tay trên bàn cờ. Trong một nền dân chủ đang bị phân mảnh bởi dữ liệu và niềm tin, liệu có còn nơi nào mà những cuộc gọi hậu trường không quyết định số phận của cả một quốc gia?
Bầu trời trước cơn bão. Bầu trời trước cơn bão là bầu trời bình yên nhất. Hai biểu tượng, hai hướng đi, hai mô hình quyền lực. Một người đại diện cho thế giới cũ, nơi thể chế, đảng phái, lá phiếu và hiến pháp là trụ cột. Người kia là hiện thân của một thế giới mới, nơi thuật toán, hạ tầng số, dữ liệu và kết nối là sức mạnh tối thượng. Chúng ta từng tin rằng dân chủ là sự lựa chọn của số đông. Nhưng điều gì xảy ra khi thuật toán quyết định ai được thấy, ai bị im lặng? Chúng ta từng nghĩ rằng chính phủ là cơ quan tối cao, nhưng nếu hạ tầng sống, thông tin và chiến tranh đều được vận hành bởi một doanh nhân tư nhân, Trump có thể bỏ qua Musk không? Musk có thể tách khỏi hệ thống mà Trump đại diện không? Câu trả lời chỉ thực sự lộ ra khi có thêm dữ liệu để hiểu rằng mỗi người đều là điều kiện tồn tại của người kia. Nếu một người nắm trong tay luật pháp, còn người kia nắm trong tay hạ tầng. Nếu một người kiểm soát cảm xúc cử tri, còn người kia kiểm soát luồng dữ liệu, thì ai thực sự là người lãnh đạo nước Mỹ? Liệu nước Mỹ còn là một nền dân chủ hay đã trở thành một nền tảng do những người không bao giờ tranh cử nhưng lại quyết định tất cả? Theo bạn, trong chính trị hiện đại, ai mới là kẻ nguy hiểm nhất? Người không ra tranh cử hay kẻ khiến bạn không biết mình đang bỏ phiếu cho ai? Thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi. Cảm ơn sự đồng hành của quý vị và đừng quên theo dõi kênh để cập nhật thêm nhiều thông tin thời sự khác. Xin kính chào và tạm biệt quý vị.